Kính chào quý Phật tử, quý vị và quý đạo hữu. Thư viện Phật giáo Hòa Hảo YouTube thực hiện trọn bộ sấm giảng thi văn giáo lý Phật giáo Hòa Hảo do nghệ sĩ miền Trung và miền Bắc diễn ngâm. Xin trân trọng kính mời quý vị lắng nghe. Nam mô A Di Đà Phật. Đạo màu diệt khổ có từ lâu, thần tú ra đời lại góp thâu, chuông mõ sám kinh bèn cải sửa, xá phương truyền lưu lấp đạo màu. Niệm chữ A Di dẹp lòng sầu, ráng trì kinh kệ hoặc mau lâu, cũng có ngày kia ta giải thoát. Giải thoát thì ta rõ đạo màu. Tây phương cực lạc Phật hăng ha, ta ráng bền lòng Phật chẳng xa. Trong cõi trần mê còn mong đợi, thấy Phật trì tâm đến năm gà. Hòa Hảo năm Canh Thìn. Trong mây phiêu phiêu mây bạc trắng loa, ấy là tại lịch ngọc tòa sai ta. Xuống chân thấy chúng thiệt tha, vì đâu sắp đến hăng hà lụy rơi. Chừng nào mới đằng thạnh thới, qua năm tuất hời Phật trời định phân. Tây vực liên nam hiệp định phân, tam giáo quy nguyên viện lý cân. Hùng anh phiên quốc lai hàng phục, đinh hợi đáo niên tạo thiện nhân. Hòa Hảo năm Canh Thìn. Trong khi đức thầy cảm ứng lý lịch, thương thẩm đạo mau nẻo cao sâu, đặng đặng hãy làm chớ để lâu. Đại pháp vô vi là chân lý, thân làm trọn vẹn khỏi lo âu. Huỳnh long tự thế gần sanh chung, bổn tánh hòa thôn hảo dĩ đồng. Tiên cảnh thoát ly truyền ba kỹ, năng tầm Phật lý rạch từ câu. Oai hùng chấn động một góc trời, độ chúng ta kinh dại khắp nơi. Cứu thế chẳng mong ơn ai trả, nương xác phàm phu ngõ đời thời. Huỳnh sanh cơ thập đáo trung đàn, tự giác âm thầm kiến tiên bang. Bửu ngọc sơn trung kỳ hương chi, tứ hại bất hòa khởi liên giang. Khuyên sư vãi, trước đài sen báu ngát hương đăng, hai chữ Nam Mô ấy lẽ hằng. Thế sự biến đua bề lợi hại,
tâm trần rửa sạch mới siêu thăng. Khuyên trong sư vải mau mau tỉnh, luân hồi quả báo rất công bằng, mang tiếng xuất gia sao chẳng liệu, đạo đức xong chưa hỡi chư tăng. Hòa hảo năm Canh Thìn, xuân hạ tác cuồng thơ. Sĩ Điềm tịnh tiểu nhân lấn lướt, thời vận hèn dụng nhược thắng cang, cầu cho bốn biển bằng an, chúc câu lai thời xóm làng vĩnh miên. Xưng danh hiệu nửa tiên nửa tục, đứng trung thần gạt độc tầm trong, gìn câu thủ cựu gia phong, gọt nhành lá rụng vun trồng giống xưa. Tơ lòng nhiều đoạn để đưa, mong ơn Phật Thánh phước thừa cho dân, chúng lý thuyết vô thần bài bác, quyết một ngày thông đạt địa thiên, chúng sanh nghe thừa lời truyền, cùng nhau tháo thuận danh hiền mới thơm. Dốc chờ ngày sen đơm nhụy trổ, khói bùn lầy tông tổ hiến vang, ba nhà hiệp mặt tao đàn, tứ kỳ trỗi rộng khải hoàn bốn phương. Lòng chạy cảm quê hương nghèo ngặt, các nước ngoài bát mắt hàng lên, ơn cha nghĩa mẹ phải đền, một ngày hiệp mặt lập nền từ bi. Những mơ ước hồi quy thượng cổ, thì hết câu ái ố dèm pha, phương Nam rạng ngọc chói lòa, lưu ly hổ phách mấy tòa đại cung. Dành cho kẻ lòng trung chánh trực, quân cùng thần náo đức vui tươi, liên hoa đua nở nụ cười, rước tôi lương đông chào người chân tu. Thế gian thoát chốn ngục tù, thần tiên hiệp mặt thì cù hóa long, mắt nhìn thấy thần thông biến hóa, Đức Di Đà hiện chóa hào quang. Việt Nam là giống hồng bàng, không còn hung bạo lăng loạn như nay. Dòm khắp chốn rồng mây chơi giỡn, dân hai lòng hết bỡn khùng điên, thiên cơ biến ảo diệu huyền, hiệp trung tam cõi dưới miền trần ai. Bút nghiên hạ viết bài an lạc, dẫu cho người dốt nát cũng nghe. Kìa kìa con cuốc gọi hè, chẳng lo gieo giống đậu mè bắp khoai. Thi tả cảnh bồng lai tại thế, mãi trần chờ e trễ kỳ thi. Muôn năm trời định khắc kỳ, ngặt ông thất thủ hạ bì khó toan. Ta điên thuở tam hoàng thượng cổ, khùng thế thời khùng lộ ngoài giang.
ghét dòng con nịnh độc xà, khinh khi trung nghĩa hải hà lòng nhân. Đường gai gốc thiên sơn vạn hải, dẹp cho rồi tướng bái đàn đăng, tử nha như thể cát đằng, tùng quân giữa bóng vui bằng Hưng Châu. Các nơi tiên trưởng đâu đâu, lư đồng hội hiệp đồng châu thánh vương, trụ kia bảo ác phải nhường, võ vương hữu đức đường đường trị dân. Thì rõ việc phong thần trở lại, thuyền đông pha lẹo lái cánh trương, con lành mau lại Phật đường, cùng thầy cộng hướng một vườn từ bi. Chớ nóng nảy sân si hư việc, phải đợi thời vua kiệt hồi quy, xử phân những đứa vô nghi mới là khóa lấp vít tì ngọc son. Khuyên ráng giữ cho tròn đời đạo, đừng cho loài cầy cáo lung lăng, yêu tinh trực nuốt đường tăng, may nhờ đại thánh phí đằng cứu nguy. Lôi âm tự đường đi chưa đến, nên giữa chừng kẻ mến người khinh, thôi thôi ta để mặc tình, dầu ai chê nhạo phận mình toan. Hòa hào tháng 4 năm Canh Thìn